Ok, mình là Tại Đi TV đây, xin chào anh em. Hôm nay mình sẽ muốn học của một bạn là Đinh Trung Ngông và mình sẽ ký gửi. Không biết nói cũng chính đây, nhà mình đã nhận được một cọc ký gửi nào. Và mình, anh ấy kêu mình ký thì mình ký thôi. 1140 1140. Mình đã mua thành công rồi. Đây, mình sẽ lại chỗ Uron và mua cái này. Cha, hay quá anh ơi. Đẹp trai thật. Đẹp trai không các bạn? Mình xin tâm niệm clip ở đây nha.